Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh. Giao dịch trên thị trường Forex, bạn có từng tự hỏi tại sao giá cứ quét stop loss rồi mới đi đúng hướng? Hay tại sao bạn phân tích đúng xu hướng nhưng vẫn cháy tài khoản? Nếu bạn đang trải qua cảm giác đó thì xin chúc mừng. Bạn sắp bước vào thế giới của một khái niệm đang làm mưa làm gió trong cộng đồng Forex Việt Nam, Smart Money Concept, hay còn gọi là tư duy giao dịch theo dấu vết dòng tiền lớn. Và trong video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu Smart Money Concept là gì, tại sao nó lại hot đến vậy trong cộng đồng Forex Việt Nam. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu Smart Money Concept hay là SMC là gì. Smart Money là cách gọi của giới trader dành cho những tổ chức lớn như là ngân hàng, quỹ đầu tư, nhà tạo lập thị trường. Đây là những cá nhân, tổ chức có khả năng tác động đến giá hoặc ít nhất là nhìn được thanh khoản ở phía sau thị trường. Smart Money Concept là phương pháp phân tích hành vi giá dựa trên cách mà dòng tiền lớn di chuyển. Nó tập trung vào việc quan sát các dấu vết mà Smart Money để lại trên biểu đồ, bao gồm quét thanh khoản, khối lệnh, thay đổi cấu trúc, phá vỡ cấu trúc. Trong đó thì order block hay là khối lệnh, nó là một cái vùng có khối lượng giao dịch lớn trên biểu đồ kỹ thuật, được hiển thị là một cây nến có bóng nến dài hơn thân nến. Việc này được tạo ra từ một khối lượng lớn lệnh đặt mua hoặc là bán của những tay to, quỹ đầu tư hoặc những nhà tạo lập thị trường. Xem xét order block thì khi xuất hiện lượng lớn các lệnh mua thì giá sẽ tăng và ngược lại. Trong xu hướng tăng thì order block được xác định bằng phạm vi giá của cây nến giảm cuối cùng trước đợt tăng mạnh. Còn trong xu hướng giảm thì order block được xác định bằng phạm vi giá của cây nến cuối cùng trước đợt giảm. Về cấu trúc thị trường hay là Chain of Character, viết tắt là CHOCH, thì có 3 loại cấu trúc thị trường, đó là tăng, giảm và đi ngang. Trong đó, thị trường tăng là thị trường có cấu trúc đỉnh sau cao hơn đỉnh trước, đáy sau cao hơn đáy trước. Cấu trúc giảm sẽ ngược lại, đỉnh, đáy sau thấp hơn đỉnh, đáy trước. Thế còn cấu trúc sideways thì nó sẽ có đỉnh và đáy tương đương nhau. Vậy tại sao Smart Money Concept được ưa chuộng? Smart Money Concept hay là SMC nổi bật vì nó giải thích được những điều mà phương pháp truyền thống không làm rõ được. Ví dụ như cái tình huống này, nó có thể giải thích được tại sao giá phá vỡ hỗ trợ nhưng lại bật tăng mạnh. Lý do ở đây là bởi vì Smart Money đang quét thanh khoản trước khi vào lệnh. Một cái ví dụ khác đó là nó có thể giải thích được tại sao mô hình vai đầu vai lại bị phá vỡ. Lý do ở đây đó là vì chưa có BOS hay là phá vỡ cấu trúc được xác nhận. Smart Money Concept giúp cho trader giao dịch như nhà tạo lập. Điểm mạnh nhất của SMC hay là Smart Money Concept đó là bạn không còn đoán mò, bạn có thể đọc vị được ý đồ của dòng tiền lớn. Bạn không còn chỉ dựa vào các cái chỉ báo như là giá SI hay là MACD mà theo dõi hành vi giá một cách có logic, tức là chúng ta hiểu được bản chất thị trường nó hoạt động như thế nào đấy ạ. Smart Money Concept bao gồm 4 yếu tố cốt lõi ở trong đó. Thứ nhất đó là quét thanh khoản. Smart Money thường tạo ra các bẫy bằng cách đẩy giá qua đỉnh, đáy để lấy thanh khoản từ stop loss, rồi sau đó nó sẽ đảo chiều. Cái yếu tố cốt lõi thứ hai đó là khối lệnh, order block. Order block nó là khu vực mà tổ chức vào lệnh. Nó thường là cây nến tăng cuối cùng trước cú giảm mạnh hoặc là ngược lại. Yếu tố cốt lõi thứ ba đó là break of structure, viết tắt là BOS, và change of character, viết tắt là CHOCH. Xét đến BOS thì khi cấu trúc xu hướng bị phá, ví dụ đỉnh thấp bị phá, thì đây là dấu hiệu đảo chiều. Về change of character thì nó là cái tín hiệu đầu tiên về sự thay đổi từ xu hướng này sang xu hướng khác. Yếu tố cốt lõi thứ tư đó là khoảng cách mất cân bằng và giá trị hợp lý. Khi giá di chuyển quá nhanh, nó tạo ra khoảng trống thanh khoản được gọi là imbalance hay là khoảng cách mất cân bằng. Smart Money thường quay lại để lấp vùng này trước khi tiếp tục xu hướng. Ở trên màn hình là một cái bảng so sánh để các bạn có thể thấy được rõ hơn cái sự khác nhau giữa SMC hay là Smart Money Concept với hỗ trợ kháng cự truyền thống. Khác với hỗ trợ kháng cự vốn chỉ dựa vào mức giá thì Smart Money Concept đi sâu vào ý đồ thị trường. Nếu ví thị trường như một ván cờ thì Smart Money Concept chính là cách bạn đọc được nước đi tiếp theo của đối thủ. Và xét cụ thể về các cái tiêu chí để đánh giá thì đầu tiên đó là cái tiêu chí dựa vào hay là khởi đầu của ý tưởng thì hỗ trợ kháng cự nó được hình thành từ những cái mức giá lịch sử. Thế còn Smart Money Concept nó là hành vi của dòng tiền lớn. Chúng ta quan sát biểu đồ chúng ta sẽ nhận dạng ra được
với những cái cây nến khác nhau thì cái hành vi của dòng tiền lớn thể hiện qua những cây nến đó nó như thế nào. Tiêu chí thứ hai đó là dấu hiệu vào lệnh. Thì đối với hỗ trợ kháng cự nó là cái nến tín hiệu. Thế còn đối với Smart Money Concept nó là BOS hay là phá vỡ cấu trúc và CHOCH hay là tín hiệu đầu tiên về sự thay đổi từ xu hướng này sang xu hướng khác, và OB tức là Order Block ám chỉ các cái vùng nơi mà Smart Money Concept vào lệnh. Về độ chính xác thì rõ ràng Smart Money Concept có cái độ chính xác cao hơn so với hỗ trợ và kháng cự. Về tính linh hoạt thì nó cũng sẽ có cái tính linh hoạt cao hơn. Để trực quan hơn về nhận dạng ra dòng tiền lớn ấy, thì ở đây tôi nêu lên một số những cái ví dụ trên biểu đồ cụ thể. Đây, ví dụ cái tình huống này ngay trong cái ngày hôm qua thôi thì cũng đã có một cái trạng thái giá cho chúng ta thấy dấu hiệu của cái dòng tiền lớn nó như thế nào. Hiện tại thì tôi đang để trong khung D1 nhé, và tôi sẽ vào cái khung H1 để các bạn nhìn thấy rõ hơn này. Đây ạ. Bắt đầu từ cái vạch màu trắng này đến cái vạch này thì đó là những cái cây nến trong ngày hôm qua. Và các bạn thấy cái cây nến này thì nó đi lên rất là nhanh. Đấy, sau đó nó lại giảm xuống. Thì đây nó chính là dấu hiệu của dòng tiền lớn đấy ạ. Khi mà thị trường nó đang đi xuống hay là dòng tiền lớn nó muốn đẩy giá đi xuống thì thông thường là nó sẽ có một cái hành động quét như thế này. Đấy. Thì khi mà nó đi lên và nó vượt qua cái ngưỡng kháng cự ở phía trên này. Đấy. Thế thì khi mà nó vượt qua cái ngưỡng như thế này rồi thì những cái người đặt cái lệnh chờ bán tại vị trí này và những cái người đặt lệnh chờ bán ở đây thì thông thường họ sẽ đặt stop loss ở phía trên đây một chút. Và giá nó đi lên cao như thế này thì nó sẽ quét toàn bộ những cái stop loss của những người đặt cái lệnh chờ bán tại cái vị trí này. Hoặc là họ không đặt lệnh chờ bán, nhưng giá đến cái vị trí này thì họ cũng thực hiện những cái lệnh bán mà thôi. Bởi vì theo cái quan điểm thông thường đó là chúng ta chờ đợi giá nó đến những cái vị trí đặc biệt, nó là những cái ngưỡng hỗ trợ, kháng cự hoặc là những cái vùng cung cầu để chúng ta thực hiện các cái lệnh giao dịch. Đó. Tuy nhiên dòng tiền lớn nó sẽ có những cái tư duy khác và thông thường là nó sẽ có những cái hành động ngược lại so với dòng tiền nhỏ. Đấy, và đây là một trong những thể hiện của cái dòng tiền lớn đó. Chúng ta có thể tìm kiếm đến một số những cái trạng thái giá khác. Ở thông thường ấy, thì để nhìn nhận rõ hơn chúng ta sẽ nhìn nhận trong phạm vi một ngày. Đấy, và chúng ta có thể chuyển nó sang khung ngày để chúng ta xem xét. Đây, chẳng hạn cái tình huống này. Đấy, thì trước khi giá nó lên thì nó cũng có một cái cây nến đi xuống. Đấy, và nó đi xuống, sau đó thì nó lại co lên phía trên như thế này. Và các bạn có thể thấy một cái phần phía dưới, một cái râu nến cũng khá là dài. Đó. Và nếu như cái phần này các bạn kéo về quá khứ. Đây, tôi sẽ thu nhỏ cái biểu đồ lại để các bạn theo dõi nhé. Đây, tại cái vị trí này. Các bạn kéo về quá khứ thì các bạn cũng sẽ thấy trước đó nó có những cái phản ứng rồi. Và cái dòng tiền ở đây nó đẩy giá đi xuống thấp hơn cái ngưỡng mà trước đó nó đã tạo ra này. Đấy. Nó sẽ cho chúng ta cái cảm giác là thị trường nó sẽ còn muốn đi xuống nữa. Tuy nhiên đột ngột nó quay trở lại và đẩy giá đi lên. Đấy, và đây thì các bạn thấy là sau khi mà nó rút chân, nó quay trở lại thì nó đẩy giá đi lên. Và đẩy giá đi lên xong thì trước khi đi lên nữa nó lại có một cái hành động đó là nó quét xuống như thế này. Và soi kỹ hơn một chút thì ở đây các bạn thấy là chúng ta có một cái cây nến giảm đây ạ. Và ngay sau đó thì nó có một cái gap xuống tận phía dưới này. Đấy, cách một cái đoạn khá là xa nhé. Đấy, thì nó xuống sâu để nó quét, sau đó nó lại đi lên. Đó, và các bạn thấy là sau khi nó quét xong như thế này thì nó đã rũ bỏ được một cái lượng người mua cũng tương đối là nhiều rồi. Sau đó thì nó mới đẩy giá đi lên như thế này và thu hoạch thôi ạ. Một số cái lý do bạn nên cẩn trọng khi học Smart Money Concept. Nhận định ra Smart Money Concept và giao dịch theo nó không hề đơn giản. Việc vẽ sai CHOCH hay là hiểu nhầm Order Block có thể khiến bạn vào lệnh sai. Và bạn nên tránh học từ những cái nguồn không uy tín hoặc là quá marketing, tức là quảng cáo quá lố đấy ạ. Kết luận lại thì Smart Money Concept nó là một cái tư duy cực kỳ mạnh, nhưng cũng đòi hỏi bạn luyện tập và kiểm chứng thật kỹ. Bạn hãy học từ những cái nguồn chất lượng, kết hợp backtest và kiểm soát rủi ro trước khi các bạn đưa nó áp dụng vào giao dịch trên những cái tài khoản thực. Và đừng cố đuổi theo Smart Money, bạn hãy đi cùng họ. Hãy nhận dạng ra ý đồ của họ là gì và chúng ta sẽ lựa theo ý đồ của họ để có thể giao dịch theo đó. Để thực sự nắm được Smart Money Concept là gì cũng như là vận dụng nó trong quá trình giao dịch thì có lẽ là các bạn sẽ mất một cái thời gian nhất định để tìm hiểu. Và quá trình tìm hiểu đó, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Tôi xin kết thúc video ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.
Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.